Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Có nhiều cô bác, anh chị và các bạn thắc mắc tại sao bánh bao người ta làm căng bóng, tròn mịn và không bị xẹp, còn bánh bao của mình làm thì ngược lại. Hôm nay Hana chia sẻ tất cả những kinh nghiệm của Hana để mình có được một món bánh bao căng phồng bóng đẹp. Hôm nay mình sẽ làm món bánh bao kim sa. Trước tiên để chuẩn bị phần nhân cần có 4 lòng đỏ trứng muối. Lòng đỏ trứng muối sau khi rửa sạch với nước, rửa sơ qua với rượu và đem đi hấp chín, sau đó nghiền mịn. Thêm vào 18g tinh bột bắp, 18g bột sư tử trộn đều và để qua một bên. Phần đường thì Hana sử dụng 70g đường cho vào chén. Một nguyên liệu không thể thiếu đó là bột gelatin. Hana sử dụng 6g. Tiếp theo cho vào son khoảng 50ml nước và nấu sôi. Khi nước sôi thì mình tắt bếp, thêm hỗn hợp đường vào khuấy đều lên. Sau đó mở lửa trở lại, nấu cho hỗn hợp này sôi trở lại. Khi hỗn hợp này sôi lại, cô bác, anh chị và các bạn mình cũng sẽ tắt bếp, thêm vào 90g bơ lạc, khuấy đều cho hỗn hợp tan chảy hoàn toàn. Khi bơ đã tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Cho hết phần bơ đang nóng này vào tô bột và trứng lúc nãy mình đã chuẩn bị sẵn, trộn đều lên. Để phần nhân được mịn mượt hơn thì mình sẽ đem xay nhuyễn phần hỗn hợp này. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể sử dụng máy xay sinh tố để xay. Và lọc qua rây giúp nhân được mịn màng hơn. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể bọc kín lại để trong tủ đông khoảng nửa tiếng. Hoặc mình để trong ngăn mát tủ lạnh cho tới khi hỗn hợp sánh đặc lại. Sau khi nhân đặt lại hoàn toàn thì mình sẽ chia ra làm 10 phần, mỗi phần khoảng 24g, vo tròn từng viên nhân lại. Nhân này mình sẽ tiếp tục giữ trong tủ đông cho tới khi mình đem ra gói bánh. Xong phần nhân, mình mới bắt đầu đi trộn phần bột. Sữa thì Hana sử dụng sữa không đường khoảng 75-90g tùy theo độ hút nước của bột. 1 muỗng canh đường cát, 1 muỗng cà phê dầu ăn khuấy đều lên. Nếu không có bột làm bánh bao, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế bằng bột mì số 8 150g. Vì đây là bánh ủ chậm nên mình dùng rất là ít men, khoảng 1/4 muỗng cà phê men. Sau khi cho men vào bột xong, mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên trước khi cho vào máy. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không trộn đều trước, cho vào máy dễ bị bắn bột tùm lum. Bột này mình chỉ cần nhồi khoảng 12 phút là bột mịn, không cần phải nhồi lâu quá. Sau 12 phút, cho khối bột ra bàn, nhồi sơ trở lại. Công thức bột này, mình làm 6 cái bánh, phần nhân còn dư có thể để trong tủ đông cho lần làm kế tiếp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn làm 10 cái, thì công thức phần vỏ bánh Hana có để trong mô tả. Cũng nhớ bọc kín bột lại để tránh bột bị khô. Lấy từng viên bột ra, ấn xẹp bọt khí bên trong, tiếp tục nhồi cho tới khi khối bột trở nên mềm dẻo và mịn. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần làm khoảng 1-2 lần, mình đừng làm nhiều quá, kẻo bột bị chai. Sau đó vo tròn bột lại và để qua một bên. Và tiếp tục làm cho hết tất cả các viên bột.
Bột sau khi nhồi xong cảm nhận được phần bột này dẻo và mịn hơn bột lúc nãy. Với phần bột nào chưa làm, mình cũng nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô. Viên bột nào mình nhồi trước thì mình lấy ra làm trước. Dùng mu bàn tay ấn đều phần mép bột và phần chánh giữa bột để tạo phần mặt dưới được mịn màng hơn. Bây giờ cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy phần mặt bột rất là căng bóng và láng mịn. Đây là phần quyết định cái bánh mình sau khi hấp có được bóng mịn hay là không. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Lúc này mình mới đem phần nhân từ tủ đông ra. Cũng như vậy, viên bột nào mình tạo hình trước thì mình lấy ra làm trước. Cán đều bột thành vòng tròn, có đường kính khoảng 7 cm. Với loại bánh này, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải cán phần mép bánh mỏng giống như tất cả các loại bánh bao thông thường. Chỉ cần cán cho phần bột này tròn đều là được, sau đó cho nhân vào và bọc kín lại. Phần gấp mép bột, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ gấp cho kỹ. Vì nếu mình làm không kỹ, một chút bánh nở, phần nhân dễ bị trào ra ngoài. Sau khi gói nhân xong, mình sẽ đặt phần bánh xuống dưới và dùng tay xoay nhẹ, vừa xoay vừa đẩy phần bánh lên trên. Mình làm như vậy, khi bánh nở thì bánh không bị bẹp xuống. Mình sẽ đặt khuôn giấy lên trên khuôn bánh, sau đó đặt phần bột lên trên. Mình làm như vậy thì phần bột sau khi hấp tròn đều rất là đẹp. Bột sau khi tạo hình xong mình sẽ đậy kín lại và ủ. Tùy theo thời tiết, cô bác, anh chị và các bạn có thể cảm nhận được bột nở đủ là phần bột này mềm và phải đàn hồi lại từ từ khi mình chạm vào bề mặt của bột. Bột nở gấp đôi so với lúc ban đầu, hình dáng thì tròn trịa và nhẹ hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ thì phần mặt bột rất là căng bóng và tròn trịa sau khi ủ. Chỗ của Hana nhiệt độ bên ngoài khoảng 22 độ C nên Hana ủ khoảng 3 tiếng bột mới nở. Bột khi đã ủ đủ thời gian thì mình chuẩn bị phần nước để hấp bánh. Phần nước cho vào nồi, cô bác, anh chị và các bạn đừng cho quá 4 cm vì hơi nước nhiều quá sẽ làm hỏng bề ngoài của vỏ bánh. Nước để hấp bánh thì mình nấu cho tới khi nước sôi tim, đừng sôi quá, hoặc là mình đo nhiệt độ nước khoảng 80 độ C. Cho xửng bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 9 phút. Sau 9 phút thì mình tắt bếp để yên như vậy thêm 3 phút nữa mình mới dỡ nắp ra. Nếu dùng bếp điện thì bếp vẫn còn hơi nóng phía dưới nên mình phải nhắc xửng bánh qua chỗ khác và để 3 phút. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp xong. Bánh rất là căng bóng và mịn đẹp. Bánh sau khi hấp xong rất là nở và xốp. Mình có thể chạm vào, phần mặt bánh đàn hồi trở lại. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Vỏ bánh thì vừa mềm vừa xốp, bánh thì căng bóng tròn mịn. Phần nhân bên trong thì Hana cảm thấy vừa ăn, không ngọt quá và cũng không lạc quá. Chỉ cần xé nhẹ vỏ bánh ra là phần nhân đã lập tức tan chảy ra. Nhân bánh trông rất là mịn và mượt, màu sắc thì rất là đẹp mắt. Tất cả những kinh nghiệm học được để làm món bánh bao luôn được căng bóng và mịn đẹp
Hana đều chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn, hy vọng giúp ích một phần nào trong việc nấu nướng cho cô bác, anh chị và các bạn có thể thực hiện những món ăn ngon cho gia đình của mình.